Atlantis, vương quốc bị cơn đại hồng thủy nhấn chìm dưới đáy biển, cách đây hàng ngàn năm, một nền văn minh hùng mạnh phát triển bậc nhất trong lịch sử cổ đại. Cái nôi của nền văn minh Ai Cập cũng như Hy Lạp cổ đại. Thông qua hình thức thôi miên tiềm thức, hôm nay chúng ta sẽ theo chân Thomas, một triệu phú, ông chủ một tập đoàn tài chính lớn tại New York, để quay trở về tiền kiếp của ông, một y sĩ tài giỏi, sinh ra trong một gia đình quyền quý tại xứ sở Aria của vương quốc Atlantis. Atlantis hiện ra trước mắt Thomas là một lục địa lớn, với nhiều hòn đảo nhỏ vây quanh. Từ ngàn xưa, người Atlantis đã phát triển một nền khoa học chú trọng vào việc sử dụng các năng lực ẩn tàng trong thiên nhiên. Họ có thể sử dụng ánh sáng mặt trời, cùng sự rung động của các loại kim thạch để thay đổi nguyên tử vật chất. Họ có thể làm mất trọng lượng của một vật thể, để xây dựng nên những công trình kiến trúc khổng lồ kiên cố, mà không cần sử dụng đến máy móc hiện đại như ngày nay. Họ có thể thay đổi nguyên tử trong cơ thể con người, để phục vụ cho việc chữa bệnh bằng những cây gậy gắn đá quý. Khi đó, Atlantis gồm có 3 nước, là Orc, Poseida và Aria. Xứ Orc nằm ở phía tây của Đại Tây Dương, gồm 3 hòn đảo được nối liền với nhau bởi những cây cầu đá vĩ đại. Poseida nằm ở phía đông của Đại Tây Dương, gồm một hòn đảo lớn với rất nhiều đảo nhỏ bao bọc xung quanh. Aria nằm ở phía bắc của Đại Tây Dương, được xây dựng trên cao nguyên của một hỏa sơn. Nền văn minh Atlantis đã kéo dài hàng ngàn năm, với rất nhiều triều đại vua chúa. Xã hội Atlantis được phân chia thành nhiều đẳng cấp khác nhau. Những người thuộc đẳng cấp cao, thẳng tay đàn áp bóc lột những người thuộc đẳng cấp thấp, một cách dã man, tàn bạo. Văn hóa xứ này chủ trương mạnh được yếu thua, chứ chưa phát triển luật pháp hay hệ thống công lý như xã hội ngày nay. Lúc đó, trừ một thiểu số đã phát triển khả năng suy luận qua lý trí, đa số người Atlantis vẫn sống bằng bản năng, do đó họ rất ích kỷ, tham lam và hung bạo. Nền văn minh Atlantis được xây dựng dựa trên kiến thức khoa học, một thứ khoa học khác hẳn bây giờ. Người có khả năng chuyên môn được đặc biệt ưu đãi, nên các môn khoa học phát triển rất mạnh. Dựa trên sự rung động của kim thạch và âm thanh, người Atlantis có thể phân tích ánh sáng mặt trời thành năng lượng, để phục vụ cho cuộc sống, cũng như tạo ra các loại vũ khí giết người. Qua kỹ thuật làm mất trọng lượng vật chất, để nâng những tảng đá khổng lồ hay những vật nặng lên cao, người Atlantis có thể xây cất những công trình kiến trúc hết sức vĩ đại. Nhờ vậy, Atlantis phát triển với hàng vạn công trình, hàng trăm kim tự tháp khổng lồ, hàng ngàn ngôi nhà san sát, với đường xá rộng rãi, và những cây cầu bằng đá vĩ đại, nối liền những đảo nhỏ với nhau. Qua kỹ thuật thay đổi nguyên tử, người Atlantis có thể thay đổi những cơ quan đã bị yếu, tổn thương trong cơ thể người, để chữa khỏi bệnh. Phương pháp này cũng có thể biến đổi con người thành một sinh vật khác, khi ghép cơ quan nội tạng trong cơ thể của họ bằng cơ quan của loài vật, và tạo ra một loại người mới. Một loại sinh vật nửa người, nửa thú, với khả năng đặc biệt, để sử dụng vào những mục đích mà con người ngày nay không tưởng tượng được. Vì có đội quân thiện chiến hung dữ, những nhà lãnh đạo đầy tham vọng của Atlantis thường gây chiến với nhau để bành trướng thế lực, và những trận chiến đổ máu dữ dội đã xảy ra thường xuyên giữa các xứ này. Xứ Orc là nơi mà những người thuộc đẳng cấp thấp, hay tù binh chiến tranh thường bị giết để tế thần, hoặc được đưa đến lò luyện người để biến thành lực lượng lao động. Triều đại Belia của xứ Orc kéo dài hàng trăm năm, với những hoàng đế có tham vọng bành trướng thế lực tôn giáo, bằng việc gây chiến với những xứ khác. Vì đức tin được xây dựng dựa trên một thứ tôn giáo thờ rất nhiều quỷ thần từ cõi giới xa xăm, nên người xứ Orc đã quen sống trong bạo lực, ích kỷ, vô cảm, và thù hận. Xã hội xứ Orc đầy những tranh chấp, thù hằn giữa con người với nhau, do chủ trương mạnh được yếu thua. Trong 3 xứ của Atlantis, thì Poseida lớn nhất, phồn thịnh nhất, với tài nguyên dồi dào và binh lực hùng hậu. Vì đất đai màu mỡ, nhiều tài nguyên thiên nhiên, nên đời sống xã hội xứ này phát triển cao hơn những xứ khác. Người Poseida cũng thờ rất nhiều thần linh, như thần biển, thần sông, thần núi, thần cây, nhưng không có những nghi thức giết người tế thần như tôn giáo của xứ Orc. Nền khoa học của Poseida phát triển rất mạnh, với nhiều phát kiến và máy móc tối tân. Dân chúng Poseida được hưởng đời sống tiện nghi vật chất hết sức đầy đủ. Trong lịch sử Atlantis, Orc và Poseida luôn luôn gây chiến với nhau, nhưng Poseida thường chiếm phần thắng. Qua những lần chiến thắng, Poseida bắt được rất nhiều tù binh nửa người, nửa thú,
và biến những người này thành nô lệ phục vụ cho người dân tại đây. Điều này càng khiến mối hận thù giữa hai xứ này trở nên sâu sắc. Aria là xứ nhỏ nhất nằm ở phía Bắc, được xây dựng trên bình nguyên của một hỏa sơn, dân cư thưa thớt. Tuy điều kiện khắc nghiệt, đất đai khó canh tác, nhưng xã hội Aria lại phát triển theo một đường lối khác hẳn với hai nước kia. Văn hóa xứ này dựa trên tôn giáo tôn thờ mặt trời, với những giáo điều, kỷ luật hết sức khắt khe. Do đó, người Aria thường tự hào rằng họ là tộc người Atlantis thuần khiết nhất. Nền khoa học Aria được xây dựng dựa trên kiến thức về ánh sáng mặt trời và sự rung động của các loại kim thạch. Từ lâu, người Aria đã chế tạo được những cây gậy ngọc, có thể thay đổi nguyên tử vật chất để chữa bệnh, cũng như các loại vũ khí sử dụng ánh sáng để phá hủy vật chất. Nhờ thế mà Aria duy trì được sự độc lập trong một thời gian dài. Xứ Aria cũng sở hữu các giáo sĩ, những người được biết đến là có thể sử dụng các năng lực siêu nhiên đặc biệt trong vũ trụ, những người có thể thấy được các sự kiện trong tương lai. Các nhà tiên tri Atlantis đã cảnh báo mọi người về tình trạng thay đổi của trục địa cầu. Họ nói rằng sẽ có những trận cuồng phong dữ dội hay những cơn địa chấn có thể đưa Atlantis đến tình trạng diệt vong. Trong khi cuộc chiến giữa xứ Orc và Poseida đi đến giai đoạn ngày càng quyết liệt, và mối đe dọa xâm lăng Aria ngày một gần hơn. Biết trước được tương lai diệt vong của Atlantis, vua Heracles xứ Aria cùng các giáo sĩ đã lên kế hoạch đưa một số người đến những nơi an toàn trước khi Atlantis bị nhấn chìm. Những người này bao gồm các giáo sĩ, chiêm tinh gia, kiến trúc sư và thánh nữ được chọn lựa bởi hội đồng trưởng lão từ trước. Điều không ai ngờ là khi hoàng đế Heracles và quân sĩ hộ tống những người được chọn vừa rời khỏi thành phố, thì một đội binh nửa người, nửa thú của xứ Orc đã bí mật đột nhập vào Aria. Chúng mặc áo giáp bằng một thứ kim loại đặc biệt, gươm giáo không đâm thủng, tấn công binh sĩ phòng thủ của xứ Aria. Chẳng bao lâu, đám binh sĩ hung dữ đã chiếm Aria, dân chúng trở thành những miếng mồi ngon cho đội quân hung hãn này. Cùng lúc đó, như những gì đã được các nhà tiên tri dự báo từ trước, những con sóng khổng lồ từ biển dâng lên cuốn trôi tất cả. Nhà cửa sụp đổ, lửa cháy đỏ trời, đất đá bể nát văng khắp nơi. Cuối cùng, vương quốc Atlantis cùng những cư dân không thể trốn chạy, đã bị nhấn chìm dưới đáy đại dương. Theo như những trải nghiệm vừa qua, Thomas đã đi đến kết luận rằng nền văn minh Atlantis thật sự hiện hữu, cũng như triết gia Plato đã khẳng định rằng Atlantis đã có một nền văn minh phát triển rực rỡ, nhưng sau cùng đã chìm xuống biển qua trận Đại Hồng Thủy. Những biến cố của Atlantis xưa kia minh chứng cho hậu quả và những biến cố mà con người sẽ đón nhận từ sự tham lam, ích kỷ và vô cảm của họ. Hiện nay, đã có những biến động trong tự nhiên, như là lời cảnh cáo về sự vô ý thức của con người, như băng tan, trái đất nóng lên, nước biển dâng, tình trạng biến đổi khí hậu diễn ra ngày càng mạnh. Nếu con người không thay đổi suy nghĩ, vẫn tiếp tục phá hoại thiên nhiên, thì một ngày nào đó, những gì xảy ra đối với Atlantis cũng sẽ xảy đến với thế giới chúng ta. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy nhấn đăng ký kênh, like và share để khuyến khích chúng tôi ra nhiều video bổ ích và lý thú hơn.